Xin chào. Xin chào to the people inside the building and xin chào to the people outside the building. Tôi xin chào tất cả anh chị trong khán phòng và cũng như anh chị bên ngoài khán phòng ạ. I have been in Vietnam for 1 week. Tôi vừa đến Việt Nam khoảng 1 tuần trước đây. And I have been in the Amway business, working in Amway for 30 years. Tuy nhiên thì tôi cũng muốn chia sẻ rằng tôi là công tác tại Amway hơn 30 năm. And I can't tell you how excited we are about the future of the Amway business here in Vietnam because of all of you. Và 1 tuần nay thì tôi muốn chia sẻ cái cảm xúc hân hoan của tôi khi tôi thấy tương lai sáng lạng của Amway tại thị trường Việt Nam, bởi vì chính các anh chị, chính các bạn ngồi trong khán phòng ngày hôm nay ạ. I want to thank my good friend Mr. Fu for inviting me to this event tonight. Và tôi cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến ông Phu đã mời tôi dự tối ngày hôm nay ạ. I also want to thank and welcome all the leaders from around Southeast Asia, Japan, and around the rest of the world. Và tôi cũng muốn gửi lời cảm ơn tất cả các anh chị lãnh đạo trên toàn thế giới cũng như là trong Đông Nam Á đã đến tham dự buổi lễ ngày hôm nay. I have known Mr. Fu for 25 years, and I have a few nice words to say about him in a few minutes. Và tôi đã biết ông Phu hơn 25 năm rồi, và có lẽ là tôi sẽ một vài phút chia sẻ với ông. I also want to thank Hao and the Amway Vietnamese staff for all the work that they're doing in supporting all of you and building your business here in Vietnam. Và tôi cũng gửi lời cảm ơn ông Hao cùng tập thể cán bộ công nhân viên của Amway Việt Nam đã nỗ lực trong thời gian qua hỗ trợ kinh doanh tại Amway tại thị trường Việt Nam. As I said, I've been in this business 30 years, and I can honestly say that not a day that I don't wake up that I don't love working for Amway and I don't love working for all of you. And I feel the same feeling from the Amway Vietnamese staff, the love and passion they have to support your business here in Vietnam. Công tác tại Amway 30 năm, tôi muốn chia sẻ các anh chị rằng mỗi ngày, mỗi sáng thức dậy và tôi cảm rất là yêu công việc này, và tôi cảm thấy rất yêu các anh chị nhà phân phối, và tôi cũng cảm nhận được điều này trong từng anh chị em nhân viên của Amway Việt Nam, luôn yêu các anh chị và luôn muốn giúp đỡ các anh chị thành công. The Amway business has had a very successful year around the world. Và tôi cũng muốn chia sẻ rằng Amway đã thành công rất nhiều trong những năm gần đây. Last year, we had a record year globally of $11.3 billion worth of sales. Vào kết thúc vào năm 2012 thì chúng ta đã đạt được doanh số 11.3 tỷ đô la trên toàn thế giới. And the good news in all that is we've become the #1 direct selling company in the world. Và đương nhiên rằng điều này đồng nghĩa với việc chúng ta chính thức trở thành công ty bán hàng trực tiếp hàng đầu thế giới. We provide more business opportunities than any other company in the world. Và chúng ta chia sẻ cơ hội kinh doanh này nhiều hơn tất cả các công ty khác trên toàn thế giới. Our Nutrilite food supplements is the #1 rated vitamin and food supplement in the world. Và các anh chị cũng biết là năm vừa rồi thì Nutrilite, thương hiệu Nutrilite chúng ta vẫn tiếp tục duy trì vị trí dẫn đầu số 1 về thực phẩm bổ sung vitamin và khoáng chất trên toàn thế giới. Thanks to all of you. Cảm ơn tất cả các anh chị đã làm được thành kỳ tích này. Since 1959, we have paid out more bonuses than any other direct selling company in the world. We have paid out over $40 billion in bonuses. Kể từ năm 1959, kể từ khi Amway thiết lập thị trường trên toàn thế giới, thì chúng ta chi trả hoa hồng cho nhà phân phối nhiều hơn bất kỳ công ty bán hàng trực tiếp nào trên toàn thế giới. Tính đến ngày nay, kể từ năm đó là 40 tỷ đô la đã được chi trả cho nhà phân phối. The good news in all that, in over 50 years, we have never been late on a bonus payment around the world. Và một điều khá thú vị đó là thể hiện sự liêm chính Amway, đó là trong hơn 50 năm qua, Amway chưa hề chi trả chậm hoa hồng nhà phân phối trong bất kỳ tháng nào. Last year, all top 10 of our Amway markets grew. Năm vừa qua chúng ta vừa chứng kiến 10 quốc gia hàng đầu trên thế giới của Amway vẫn tiếp tục tăng trưởng và phát triển thêm nữa.
top 10 markets, the number one market is China. Thị trường đầu tiên mà chúng ta vẫn tiếp tục phát triển, thị trường đứng đầu đó là Trung Quốc. 2 is Japan. Amway Nhật. 3 is US. Amway Mỹ. 4 is Korea. Và Amway Hàn Quốc. 5 is Russia. Amway Nga lên vị trí số 5. 6 is Thailand. Vị trí số 6 thuộc về Amway Thái Lan. 7 is India. Vị trí số 7 là Amway Ấn Độ. 8 is Taiwan. Vị trí số 8 là Amway Đài Loan. 9 is Malaysia. Và số 9 là Malaysia. And 10 is the Ukraine. Và vị trí số 10 đó là Ukraine. But you know who's just outside that top 10? Và các anh chị có biết ngoài top 10 Amway đó là ai không ạ? Việt Nam. Vietnam. That's right. I want to congratulate you on your success. Và tôi muốn chúc mừng sự thành công đó. In 2008, Amway Vietnam was ranked number 38 in the world of Amway. Vào năm 2008 khi chúng ta thiết lập thị trường, chúng ta đứng vị trí 38. In 2012, you moved up to number 15. Và kết thúc năm rồi chúng ta chính thức đứng vị trí số 15 trên 108 quốc gia. In 2012, you're moving up to number 12. Và có lẽ là năm nay chúng ta sẽ tiến dần đến vị trí số 12. In the last 5 years, Amway Vietnam has had the highest growth rate in all the Amway world. You're number 1. Và trong vòng 5 năm qua, Amway Việt Nam là Amway duy nhất có tỷ lệ tăng trưởng mạnh mẽ và phát triển nhanh nhất trên toàn thế giới. You rank number 6 in the world of Amway in terms of recruiting people into the business. Và chúng ta xếp hạng 6 trên thế giới về lực lượng tuyển dụng nhà phân phối hàng năm. I want you to know that Doug the Boss, Steve and Andel believe in the future of the Amway business in Vietnam. Và tôi vẫn nghe ngài Doug the Boss cũng như ngài Steve Andel vẫn nhắc về tương lai sáng lạng của Amway tại thị trường Việt Nam. In fact, we believe so much in the future of Amway Vietnam that we're going to start a second manufacturing facility here in Vietnam. Và do đó thì chúng tôi quyết định đầu tư nhiều hơn nữa cho thị trường Việt Nam. Và các chị đều biết chúng ta sẽ khởi công xây dựng nhà máy thứ 2 của Amway tại thị trường Việt Nam. When Doug is here in a few weeks for the 5th anniversary, he's going to announce a major multi-million dollar investment here in Vietnam. Và vào tháng 4 khi ngài Doug the Boss đến đây, ngài sẽ chia sẻ chúng ta sẽ đầu tư bao nhiêu triệu đô la vào thị trường Việt Nam nữa. I also want to talk about something that I'll talk about because I think that's very important to the future of Vietnam. Và tôi cũng muốn chia sẻ một số điều rất là quan trọng về tương lai của Amway Việt Nam. I think it's great to talk about how fast we've grown, and it's great to talk about how much we have recruited. But what's more important in this business long term is to make certain we do the business right here in Vietnam. Và thưa các anh chị, chúng ta đang nói về chúng ta là phát triển rất là nhanh, chúng ta có lực lượng tuyển dụng rất là tốt. Tuy nhiên điều quan trọng nhất đó là làm sao chúng ta phát triển vững bền tại thị trường Việt Nam. You know, it's very important to keep the trust that we earn with the public. Và điều quan trọng là làm sao chúng ta tạo được niềm tin với người tiêu dùng và khách hàng của chúng ta. And so that award that we earned about the most trusted brand is something that I know is very important to all of us. I know it's very important to Fu, and it should be very important to you because that's really going to be the strength of the business going forward with all of you in the business. Và để chúng ta có được công nhận là nhãn hiệu được tin dùng, điều đó phụ thuộc vào tất cả các anh chị, vào hoạt động hàng ngày các chị và các chị xây dựng kinh doanh này. We would want to make certain that we're not only the biggest business in Vietnam, but we're also the most respected business in Vietnam. Và chúng tôi muốn xây dựng Amway tại Việt Nam rất là vững mạnh. Tuy nhiên chúng tôi càng mong muốn Amway Việt Nam được tôn trọng tại thị trường Việt Nam. And over the last week, I've been able to meet with many people from Vietnam, from around the cities, from around the country. And they're hardworking, you're honest, you're optimistic. You have a bright future. Và trong khoảng một tuần vừa qua tôi đã gặp rất nhiều nhân viên cũng như nhà phân phối và tôi thấy các anh chị làm việc rất là nỗ lực, rất là chăm chỉ và quan trọng là các anh chị rất là tốt bụng và luôn luôn lạc quan vào tương lai của chúng ta. You
We need to continue to build business with ethics and integrity here in Vietnam. Và chúng ta cần tiếp tục phát triển kinh doanh Amway Việt Nam ngày càng liêm chính và vững mạnh. We need to continue to partner together, both the company and all of you here in Vietnam. Và chúng ta tiếp tục cộng tác với công ty để phát triển Amway, phát triển. We need to continue to respect the government. Và chúng ta cũng cần tôn trọng chính phủ. There are no shortcuts to success in the Amway business. Không có đường tắt thành công nhanh trong Amway. We need to continue to respect each other. Và chúng ta tôn trọng lẫn nhau, tôn trọng tuyến hỗ trợ khác. I truly believe that if we continue to work together, we continue to build trust and build the reputation, that the Amway Vietnam business in the next 15 years will be in the top 5 markets in the world of Amway. Và chúng ta tiếp tục làm được điều này thì trong khoảng 15 năm nữa chúng ta chắc chắn sẽ đứng trong top 5 Amway toàn cầu ạ. It'll also be a top 5 market, and you'll have a reputation and a trust like the markets of Malaysia and Thailand have in their markets as well. Không những là top 5 mà chúng ta phải làm được điều mà Amway Malaysia và Amway Thái Lan làm là hàng năm được là nhãn hiệu được tin dùng cũng như là nhãn hiệu đáng tin cậy tại thị trường. So why are those markets, Malaysia and Thailand, after 37 years, I think it is in Malaysia, and after 25 years, 25 plus years in Thailand, we've seen the business have sustainable growth. Amway Malaysia has grown 33 out of 37 years. Amway Thailand has grown 22 out of 25 years. Và điều chúng tôi muốn thấy Amway Việt Nam là giống như Amway Malaysia là trên 35 năm hoặc là Amway Thái Lan trên 25 năm, mỗi năm vẫn tiếp tục tăng trưởng và tăng trưởng một cách vững mạnh. I think one big reason is because of leadership. Và một trong những lý do họ làm được đó chính là vai trò lãnh đạo. Lâu nhưng mà vẫn tiếp tục tăng trưởng chứ không phải là già rồi. Bởi vì vai trò lãnh đạo giống như ông Vu có mặt ngày hôm nay của chúng ta. Leadership is about setting an example. Và vai trò lãnh đạo thì các anh chị phải làm gương cho tuyến dưới. Leadership is about how you treat people with respect. Và các anh chị với vai trò lãnh đạo các anh chị phải đối xử người khác một cách công bằng và tốt bụng nhất. Leadership is about taking responsibility. Vai trò lãnh đạo các anh chị phải chấp nhận trách nhiệm. Leadership is doing the right thing when nobody else is looking. That's means following the rules. Và với vai trò lãnh đạo chúng ta phải luôn luôn làm đúng. I know Mr. Fu teaches because I've seen it. I've known him for 25 years, and it's been times where he could have qualified for a higher pin, but he chose not to because it wasn't the right thing for the business at the time. Và tôi đã biết ông Vu hơn 25 năm thì có những lúc ông có thể đạt được, có năm ông có thể đạt được thành tích cao hơn nữa, nhưng ông dừng lại, ông xây dựng kinh doanh vững bền trước rồi mới lên danh hiệu. So I think we're all very lucky, and we want to thank Mr. Fu and the rest of the leaders for the integrity, for the ethics, and really for the long-term thinking that you provide to the Amway business, not only here in Vietnam, but around the Amway world. Thank you. Và điều đó giúp cho Amway cảm thấy may mắn bởi vì có những vai trò lãnh đạo như thế này, những ông Vu cũng như các anh chị lãnh đạo luôn luôn làm đúng và làm điều này xây dựng kinh doanh ngày càng vững bền. So in closing, your future here in Vietnam is bright. Và tôi muốn kết thúc với tôi là chia sẻ là tương lai Amway Việt Nam rất là sáng.